Hôm nay hàng chúng tôi về rất nhiều. Các loại máy bơm, động cơ nổ. Đây là máy bơm, máy rửa xe. Đầu nổ là đầu nổ Honda. Máy bơm động cơ Mitsubishi G350. Đây là máy bơm nước đây, máy bơm nước ruộng này. Cosin. Động cơ là OHV đây các bạn. Đây gần hơn đúng không? Đây gần hơn. Kubota. Máy rửa xe rất là to. Nhỏ này thôi. Rubin EH15. Anh, đây em đâm lên cho. Không, tí nữa để cho Sơn ngồi. Tí để cho Sơn ngồi. Anh không ngồi đâu. Sao mày? Yên mày sang càng đi, đừng như nó yên tâm. Lấy góc như flycam luôn. Anh bảo ra đằng kia kìa, xong rồi lên xong rồi ra đằng kia lấy từ xa. Lấy góc từ xa. Động cơ Yanmar. Làm ra lên gì? Với 200 Honda 6.5. Thôi, Xe. nhấc lên. Đây về rất nhiều máy phát cỏ này. Phát cỏ Mazuy. Các bạn có thể thấy được đây. Mazuy 26, 23, 26 rất nhiều. Máy xới đất Kubota đây, các bạn thấy máy còn rất là đẹp. TG600. Các bạn thấy lướt sơn còn rất đẹp. Cái này tự các bạn đánh giá, mình không để các bạn đánh giá cho khách quan. Dây mình không bằng như này là dây ngon, dây này ngon hơn nhiều. Dây zin vì cái dây Máy xới đất là Kubota TA6. Cái này là TL70. Hàng này là vừa về xong, còn chưa dọn. đã nhìn máy ở nhà về đấy. Hàng chưa dọn nhá, về giật kén đổ luôn.
gì thì comment ở bên dưới nhá.